Yo, chào mừng các bạn đến với của mình là Hugo Dương. Đây là với chi tiết mình chia review và trải nghiệm về cá cảnh và đồ ăn và vân. Thì hiện tại cũng hơi trễ đấy các bạn ha. Đó mình vừa mới ru con mình ngủ xong. Đó bây giờ mình đến đây mình quay video này. Đó bây giờ mà rảnh giờ nào là quay phim về đó các bạn, chứ không có chuẩn bị kịch bản rồi ngày giờ như trước đây nữa. Bây giờ bận bịu quá rồi. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ vấn đề gì ta? Ok. Thì khi mà mình làm cái nhà hồ này các bạn phải làm nè, đó để mình nuôi con vít với lại con bói á, đó mình bơm hang cá này á, thì cũng có một số bạn hỏi mình là muốn mình chia sẻ cái cách mà mình bơm hai con cá đồng này. Đó thì hôm nay mình mới có dịp để ngồi đây mình chia sẻ cái cách mà mình bơm hai con cá này ha. Đó cũng là chủ đề hôm nay các bạn ha. Uống nước thấm giọng để chia sẻ với anh em ha. Thì trong video này mình sẽ nói thêm nhiều. Thì hôm nay mình chia sẻ cái cách mà mình bơm cá đồng. Thì đối với các anh em chơi cá đó, thì mình nghĩ rằng cái khái niệm mà bơm cá đồng bây giờ nó không còn gì là mới mẻ nữa. Đó, đa số là các anh em ai cũng đã bơm qua cá đồng rồi, hoặc là đã nghe qua bơm cá đồng rồi. Thì mình sẽ không có dùng cái từ là hướng dẫn các bạn nữa, mà là mình chia sẻ cái cách bơm cá đồng của cá nhân mình thôi. Đó thì mình chia sẻ với các bạn. Thì cái điều mà mình chia sẻ thì có thể đúng hay sai, thì nếu mà các bạn nào thấy có thiếu sót cái gì thì các bạn hãy comment bên dưới để mình thêm cho có đầy đủ ý cho video này của mình ha. Ok, như vậy thì trước khi mà đi vào cái phần chính á, thì chúng ta phải hiểu được là bơm cá đồng là gì và mục đích tại sao chúng ta lại phải bơm cá đồng. Thì bơm cá là có nghĩa là các bạn nuôi con cá đồng trong một cái môi trường là full trắng hoàn toàn luôn. Đó, ánh sáng cũng màu trắng luôn, nghĩa là năm mặt của nó là hai mặt hai bên, trước sau và mặt đáy đều phải là màu trắng hết. Đó là mình bơm cá đồng các bạn ha. Thì ánh sáng ở phía trên đầu cũng là màu trắng luôn, đó là full màu trắng hết. Rồi thì mục đích tại sao mình lại bơm cá, đó là mình giúp con cá nó thích nghi với lại cái trong cái môi trường xung quanh. Đó, để thúc đẩy phát triển cái độ leo vẫy như là cái độ sáng, cái độ ánh kim của con cá đó theo cái mong muốn của người chơi các bạn. Thì mình nói tới đây á, thì chắc là sẽ có một số bạn hỏi là ủa tại sao mình phải bơm cá đồng làm cái gì, tại sao mình phải thúc đẩy sự phát triển của vảy, mình làm cho nó leo vảy để làm cái gì, làm cho nó có ánh kim để làm cái gì. Đó thì để mình kể một cái câu chuyện này ha. Thì ở ngoài tự nhiên đó các bạn, thì đa số đó những cái con cá ở ngoài tự nhiên á, nói chung và riêng cái loại cá đồng này á, nó riêng á, thì đa phần á, cái con cá ngoài tự nhiên á, đó cái phần lưng của nó sẽ màu đen, màu tối là nhiều, và cái phần bụng bên dưới á nó sẽ màu trắng. Đó để làm cái gì, đó là để con cá nó hòa nhập vào trong cái môi trường xung quanh, để giống như là ngụy trang các bạn. Thì khi mà những cái loại vật săn mồi ở bên trên nó nhìn xuống á, thì nó sẽ thấy con cá này là cái nền cái lưng màu đen, thì nó sẽ hòa vào cái dòng nước xung quanh. Đó, và khi mà những con cá lớn ở dưới nhìn lên thì nó sẽ thấy là cái bụng con cá này trắng, là nó hòa vào cái mây trời, cái tầng trời phía trên. Đó để con cá nó ngụy trang tốt nhất trong môi trường tự nhiên các bạn ạ. Thì khi mà đem con cá ở ngoài tự nhiên về bỏ đến trong hồ thì cái màu của nó sẽ rất là tối, nó sẽ không được đẹp như là những con cá các bạn thấy ở trên mạng, như là các bạn thấy ở trong những cái hồ cá mà các anh em nuôi. Đó thì việc mình làm, mình bơm con cá là để mình thay đổi cái vẻ đẹp của nó, mình làm con cá nó ngày một nó đẹp hơn, nó sáng hơn, nó tươi hơn các bạn ạ. Đó là cái lý do mà mình bơm cá đồng. Vậy thì chúng ta cần chuẩn bị những gì để có thể bơm được cá đồng ha? Đó là thứ nhất, chúng ta phải có cái đèn. Thứ hai là chúng ta phải có hồ bơm. Thứ ba là chúng ta phải có, dĩ nhiên là phải có con cá các bạn ha. Bây giờ mình sẽ đi chi tiết vào những cái thứ tự này để mình chia sẻ với các bạn sâu hơn. Thứ nhất là về đèn. Đó thì
theo như mà mình tìm hiểu đó, cũng như là các anh em đi trước chia sẻ lại đó, thì cái đèn mà bơm cái rồng á, cái độ sáng nó thích hợp đó là cái nhiệt độ màu đó là từ 6.500 độ K cho tới 10.000 độ K các bạn ha, độ Kelvin á. Đó thì ở đây là mình có hai cái hồ. Thì cái hồ trên đây á, là mình đang nuôi bơm con huyết. Đó là mình sử dụng đèn Generous A Series V1 version 1. Đó thì cái đèn này là có nhiệt độ màu là khoảng 8.000 độ K, thì nó có thể tăng giảm được. Đó, dimmer có thể tăng giảm được. Đó thì còn tại vì cái con này nó còn nhỏ, nó còn mới khoảng hơn 20 cm thôi, nên là mình không có dùng cái nhiệt độ cái đèn nó quá sáng. Đó, còn cái hồ bói dưới đây nè là mình đang sử dụng cái đèn Odyssey 1 mét. Đó, 2 hạt bóng, nhiệt độ là màu là khoảng 10.000 độ K. Đó thì cây con dưới đây đó là nó lớn rồi, nó khoảng 35 cm rồi, nên là mình sẽ sử dụng cái đèn có ánh sáng nó nhiệt độ sáng nó mạnh hơn để mình sẽ bơm nó. Thì cái nhiệt độ mà của cái đèn các bạn thì nó sẽ tùy thuộc vào cái kích thước của con cá nữa. Đó, khi mà các con cá còn nhỏ các bạn sử dụng cái đèn mà nó ánh sáng nó thấp thôi, từ từ tăng dần lên theo cái kích thước của con cá thì nó sẽ thích hợp với các bạn ha. Đây là cái hình ảnh mà cái con bói của mình trước và sau khi mình bơm này các bạn. Khi mà mình rước cái con bói này về á, là nó cũng khoảng trên 30 cm rồi, nó cũng chắc 30 hơn 30 mấy cm á. Là trước đây á, cái người chủ của con bói này đó là nuôi con bói này trong một cái môi trường là không đen hoàn toàn, không mở đèn thường xuyên luôn, rất lớn mở đèn. Đó, thành ra là con bói này rất là sậm màu, nhiều người nhìn tưởng hai mắt các bạn. Nhưng mà sau khi mà mình đem về đây á, mình bơm lên đó, thì mình thấy là cái vảy nó có leo lên thì cái chai đuôi nó có sáng ra, thì bây giờ chai đuôi nó đã rõ ràng hơn rồi các bạn ha. Đó thì các bạn có thể xem trước và sau khi mà mình bơm tại nhà của mình. Đó, tiếp theo là cái ý thứ hai đó là hồ bơm. Đó thì cái hồ bơm như thế nào là thích hợp ha. Thì cái hồ bơm thích hợp đó là cái hồ bơm phải full hết tất cả luôn, xung quanh tất cả trên dưới gì đó đều là màu trắng màu sáng hết. Đó, các bạn có thể ở trên thị trường hiện tại là có rất là nhiều cái loại hồ bơm, ví dụ như là các bạn có thể bơm trong cái hồ gạch men trắng, đó full hết trắng, hoặc là các bạn có thể mua một cái thùng composite trắng, thùng nhựa, đó nó rất là nhẹ và cũng tương đối rẻ, nó có thể di chuyển được. Các bạn nó đặt cái này cái kia các bạn có thể đẩy đi được, nó rất là nhẹ. Hoặc là các bạn có thể bơm hồ kính giống như mình. Đó, ở đây là mình không dán cái mặt trước, tại vì mình muốn ngắm con cá. Nếu như mà đúng á, đáng lẽ đúng á, là các bạn nên dán một mặt trước màu trắng, các bạn cứ ngắm được từ trên xuống, các bạn chỉ nhìn cái lưng của nó thôi. Đó, nhưng mà mình thì mình muốn ngắm con cá nên mình hy sinh cái mặt trước này để ngắm nó, chứ nếu mà dán full hết thì nhìn xuống thì hơi chán xíu. Đó thì cái này là tùy các bạn ha, tùy sở thích của các bạn, không có ai bắt buộc các bạn phải dán full hết. Đó, mình chơi theo cái sở thích của mình thôi. Đó, quan trọng mình thích là được rồi, còn người ta nói gì cái không quan tâm. Ok, rồi tiếp theo cái ý cuối cùng đó là mình phải có một con cá rồng các bạn ha. Thì hiện tại thì cá rồng rất là nhiều, nhưng mà mình sẽ chia sẻ một số những cái dòng cá rồng mà nhiều anh em chơi ở Việt Nam. Đó thì ví dụ như là ở đây mình đang có là 3 con cá rồng. Đó là con này là con hai bách, con này là con huyết, còn dưới đây là con bói ha. Thì còn những con cá rồng ví dụ như ngân long hay là kêu lô gì đó, thì đối với ngân long kêu lô thì mình không có thấy ai bơm mấy con cá hết, tại vì thứ nhất là ngân long thì nó cũng trắng rồi, và kêu lô thì nó rất là dữ, nên là cũng ít người nuôi. Đó thì mình tạm bỏ qua cái ngân long của kêu lô ha. Tiếp theo là mình sẽ nói tới con hai bách này. Hai bách cũng là một dòng kim long luôn, nhưng mà bởi vì phẩm chất của nó thấp, đó cái vảy của nó không có leo cao được, nó chỉ tới hàng thứ quan thứ tư thôi. Đó, tới hàng 5 là đang thui rồi, 5, 6 ở trên cùng nó đang thui rồi, nó không leo được các bạn ha. Cho dù các bạn có bơm đèn như thế nào thì nó cao lắm, phẩm chất cao lắm thì nó sẽ leo lên hàng 5 là nó hết đá rồi, mà nó sẽ không có chai đuôi. Thành ra là hai bác thì cũng ít người bơm, mình ai bơm hai bác đó. Đó thì thôi bỏ qua hai bác luôn. Tiếp theo là bói á. Bói thì rất là nhiều loại nhưng mà mình nói chung thôi. Thì bói thì các anh em bơm từ cá size nhỏ, đó tầm khoảng dưới 20 là các bạn bắt đầu bơm được rồi. Đó thì người ta bơm bói là nhiều nhất,
thì con bó thì nó khi mà bơm thì nó sẽ bắt đầu nó sẽ leo vảy lên đó, nó sẽ leo vảy lên cao, là vảy nó sẽ lột cái màu đen đi đó, leo vảy là lột cái phần màu đen đi và nó sẽ sáng cái vảy lên và nó sẽ có ánh kim từ từ. Tiếp theo là con huyết. Thực ra huyết á, là các anh em kỳ cụ trước đây á, là nuôi con đen thôi để nó lên màu nhanh, nhưng mà cái huyết con trắng mình đang nuôi hiện tại nè là một cái trend đó, gần như là một cái trend mới dạo gần đây, thì mình cũng bắt cái trend này, mình cũng nuôi con huyết con trắng để mình cho nó lột cái phần đen ở trên cái vảy nó đi, và tới khoảng trên 30 thì nó sẽ bắt đầu lên màu đó. Khi các bạn nuôi cái con trắng thì nó sẽ lên màu, cái viền nó lên màu đỏ, nó sẽ lên chậm đó. Thì con này thì rất là lâu nữa nó mới lên màu các bạn đó. Hiện tại thì mình đang nuôi để cho cái vảy nó sáng, nó trắng lên thôi. Đó là mình chia sẻ về cá các bạn ha. Đó, như vậy ở trên mình đã chia sẻ các bạn 3 cái yếu tố cần khi mà mình bơm cá đồng, thì bây giờ mình sẽ đi tới những cái lưu ý mà các bạn nên quan tâm trong cái quá trình mà các bạn bơm cá. Thứ nhất đó là cái đèn khi mà mình chiếu sáng đó các bạn, thì đối với những con cá nhỏ đó thì mình sẽ sử dụng cái đèn có cái độ sáng, ánh sáng nhẹ, và cái thời gian chiếu sáng mình mở đó, thì nó sẽ ngắn thôi, và mình tăng từ từ hai cái điều đó lên theo kích thước của con cá đó. Cá càng lớn thì mình sẽ sử dụng ánh sáng mạnh hơn và mở đèn nhiều hơn. Đối với cái hồ của mình á, mình thì hiện tại mình đang mở đèn xen kẽ, một ngày là mình sẽ mở 24/24, còn ngày tiếp theo mình sẽ mở buổi sáng này trước khi đi ngủ thì mình tắt, và sáng sau mình mở lại, khi mình đi làm mình mở lại đó, thì mình sẽ cho thời gian mình tắt, mình sẽ cho con cá nó nghỉ ngơi đôi chút. Các bạn tránh là khi mà con cá nhỏ đó các bạn mở đèn quá mạnh thì con cá nó sẽ dễ sệ mắt hoặc là dư môi. Ok, về cái nước á, thì các bạn khi mà bơm á, thì các bạn nên để cái mực nước là cao tầm khoảng 25 cm, đó là khoảng hơn 1 gang chút xíu. Bạn gang tay mình để là khoảng 25 cm là ok. Và cái từ cái mực nước á, mà lên trên cái đèn á, là trong tầm khoảng 30 đến 35 cm là mình thích hợp. Đó là chia sẻ cá nhân của mình ha. Và cái mặt nước đó các bạn, mặt nước này nè, các bạn nên để cho nó yên tĩnh đó, thì có nghĩa là cái luồng nước mà ở bên ngoài mà từ lọc vô á, thì các bạn nên để cho nó âm xuống đây để cho các bạn yên tĩnh. Tại sao mình nói vậy? Thì khi mà cái mặt nước mà nó yên tĩnh thì cái ánh sáng nó sẽ tập trung lên con cá nhiều hơn là cái mặt nước động đó. Khi mà cái mặt nước động á, là ánh sáng chiếu xuống thì nó sẽ gặp những cái mặt nước động như vậy, nó sẽ phải chiếu lại thì nó sẽ không tập trung một con cá được, và nó sẽ rất là uổng phí ha các bạn ha. Bên cạnh đó, trong cái hồ của mình đó, các bạn nên nuôi một số con phụ kiện kèm theo để cho con cá nó không bị buồn, nó không bị stress. Ví dụ như đây mình có nuôi 2 con sừng nhỏ đó, thì nó trốn vô trong cái khe này là đó, mỗi lần mà mình thả bằng xuống là 2 con nó bò ra, thì con này nó lại chạy lại, nó khều móc mình, nó chọc kẹo 2 con kia, nó trốn vô kia là đó. Thì như vậy thì cho con cá nó không có bị stress, nó không bị buồn. Ok, còn hồ dưới đây thì mình có bỏ một 2 con chép này kia đó, nó trốn vào trong cái lọc á, nó không có bị buồn. Tiếp theo đến cái vấn đề này nè, mà mình thấy tranh cãi rất là nhiều trên những cái group về cá đồng, đó là khi cái bơm cá thì các bạn có nên thay nước thường xuyên hay không, hay là lâu lâu mới thay một lần đó. Thì mình thấy tranh cãi rất nhiều, có 2 cái luồng dư luận. Một là nên thay thường xuyên, 2 là lâu lâu thay một lần để cho cái nước ổn định. Thì mình thấy thì hai bên thì bên nào cũng có cái lý lẽ của mình đó, nhưng mà quan trọng đó là cái bản thân của mình thấy gì nào đúng mình làm theo thôi đó. Thì đối với ý kiến cá nhân của mình á, thì mình thấy như thế này: khi mà mình bơm cá đồng đó các bạn, thì cái lượng nước ở trong hồ nó không có quá nhiều đó. Bình thường thì mình để nước full hồ hay là để nước cũng hơn 50%, nhưng mà hiện tại thì nước nó cũng khoảng 1/3 thôi đó, thì không quá nhiều nước trong hồ. Thì cái lượng phân con cá hàng ngày thải ra cũng như là những cái ví dụ như ăn thừa chẳng hạn, thì nó sẽ ở trong hồ rất là nhiều, nó động thì mình không hút hết. Thì mình theo mình đó là mình nên một tuần mình thay nước từ 1 đến 2 lần đó. Cá nhân của mình đó, một tuần mình thay nước 2 lần đó, và mỗi lần thay mình thay khoảng 30 đến 50% hút phân đó. Và bên cạnh đó mình phải chà rêu nữa các bạn ha.
đó. Khi các bạn bơm cái lồng đó là rêu nó lên cực kỳ nhanh và cực kỳ nhiều luôn, khoảng 2 đến 3 ngày thôi là rêu bắt đầu nó kín hết ở cái phía bên dưới cái đáy và hai bên hông và mặt sau là nó cũng đã mọc rêu rồi các bạn. Cái phần trước nè nó mờ từ từ luôn, cái rêu nó bắt đầu phát triển trước luôn rồi đó. Thì các bạn chuẩn bị trong nhà mình là một cây rêu giống như nè đó, cái cây giống như này nè, cây này mình mua 20.000 ở ngoài những cái tiệm bán cá đều có ra đó. Nó giống như là cái đồ mà mình rửa chén vậy đó đó, cây này để mình chà, tại vì mình phải loại bỏ cái lớp rêu này để cho nó lộ cái mặt sáng ra để con cá nó sẽ mình cái bơm nó phát triển tốt nhất các bạn ha. Đó, như vậy sơ là mình đã chia sẻ với các bạn những cái gì mà mình biết về cái bơm cá lồng này rồi ha. Đó thì nếu mà các bạn nào thấy mình còn thiếu sót cái gì hay là các bạn nào có đặt những câu hỏi gì thì các bạn hãy comment ở bên dưới đó, nếu mà mình biết thì mình sẽ trả lời thêm cho các bạn ha. Đó, như vậy thì cái video của mình tới đây kết thúc. Bên dưới clip của mình có một cái nút đăng ký, subscribe các bạn, còn cái chuông cái bé nếu bạn thích cái clip của mình bấm một cái đăng ký cũng như là cái chuông ủng hộ cho mình động lực ra những cái video hay của các bạn nha. Mình là Hugo Dương, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Bye bye.